Xin chào cả nhà, hôm nay thì chúng ta sẽ đến một cái bài đó là thiết kế logo theo hệ lưới. Thì như các bạn biết rồi thì khi mà chúng ta muốn designer của chúng ta thì chắc chắn đây là một trong những cái kỹ năng rất là quan trọng, và đây là một trong những giá trị về nghề mà chúng ta không thể nào là không biết được. Đó là chúng ta tạo ra một giấy khai sinh cho một thương hiệu, đó là logo. Và hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn biết về một trong những cái tiêu chí đó là thiết kế logo theo hệ lưới. Nó chỉ là một cách thôi chứ không phải là tất cả. Bởi vì có logo thì chúng ta thiết kế theo cảm xúc, có những logo thì chúng ta thiết kế theo những cái tỷ lệ rất là vàng. Ok, có những logo chúng ta thiết kế theo hệ lưới để nó chuẩn xác. Đồng ý không ạ? Ok, hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với một cái thương hiệu. Với thương hiệu đấy tên là Bách Sơn. Logo này là về kiến trúc và xây dựng. Các bạn có thể chọn như kiến trúc, nội thất, xây dựng. Ok. Để muốn làm được cái điều này thì các bạn sẽ phải nhớ một điều rằng là khi chúng ta nhận được cái gì ạ, cái nhu cầu mong muốn của khách hàng thì các bạn sẽ phải hỏi rằng là cho em hỏi là anh muốn làm về thương hiệu gì, tên thương hiệu của anh là ra sao. Tên thương hiệu của bạn thì ngay tức tôi đã biết là bạn làm về cái gì để tôi chọn cái phương án. Ví dụ không ai làm mỹ phẩm mà chúng ta lại chọn những cái phương án là tạo ra những cái thiết kế nó mềm mại được. Quên, kiến trúc mà chúng ta chọn và cái thiết kế nó mềm mại được, bởi vì lý do nó không hợp với tính chất của các bạn. Đồng ý chưa? Và thứ hai, cái tuổi của người đứng đầu ra sao, đúng không ạ? Để chúng ta đưa ra và chúng ta phối màu làm sao cho hợp lý, với giá trị vừa đẹp nhưng vừa với hợp với giá trị về cả tâm linh, những cái tín ngưỡng của một người ta, để đem lại sự may mắn cho cái thương hiệu đó khi chúng ta làm ra. Bởi vì khi mà chúng ta thiết kế một cái logo thì ai cũng mong muốn rằng cái thương hiệu đấy nó sẽ phát triển, nó phát triển. Các bạn đồng ý tôi điều đó không ạ? Ok, hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu luôn. Lúc này các bạn sẽ nhớ một điều rằng ngay tức tôi sẽ chọn vào một cái tên như sau. Tôi chọn vào Bách Sơn. Lúc này thì tôi sẽ chọn một cái chữ. Thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng trong quy trình chữ thì tôi sẽ, đây là một cái chữ. Và tôi quyết định rằng là khi làm về logo thương hiệu cho về kiến trúc và nội thất thì tôi sẽ chọn cái phông chữ nó phải chắc khỏe và nó mang tính chất mảng miếng nhiều hơn, bởi vì như vậy nó hợp với tính chất mà của cái thương hiệu đó. Làm về kiến trúc và nội thất nó phải chắc chắn, nó phải nó bền bỉ, thì thường là những cái phông chữ nó cũng phải mang đại diện, nó mang hơi hướng của cái việc triết lý của cái thương hiệu đó. Ok, thì lúc này tôi sẽ chọn vào vị trí như sau. Lúc này thì tôi sẽ chọn một cái phông chữ, và đây là phông chữ Bách Sơn mà tôi sẽ chọn. Và tất nhiên là trong quy trình khi mà tôi làm vào đây thì tôi sẽ chọn vào vị trí của Bách Sơn như thế này, được không ạ? Bạn Bách Sơn này sinh năm 1986. Mệnh hỏa nhé, các bạn nhớ nhé. Mệnh hỏa thì hợp với màu đỏ, màu xanh lá cây. Và câu chuyện của màu đỏ, màu xanh lá cây, màu cam, rồi những cái màu thiên về hành hỏa thì các bạn sẽ đương nhiên rồi. Còn tất nhiên là nếu mà chúng ta chọn tốt thì chúng ta sẽ chọn vào thiên về hành mộc, mộc sinh ra hỏa. Thì trong cái giá trị này thì tôi sẽ chọn vào vị trí nhảy sau. Đồng ý không ạ? Rồi, lúc này chúng ta sẽ tiếp nối đến một cái giá trị tiếp theo là cái chữ Bách Sơn của chúng ta là sao, thì tôi sẽ để tạm này. Chúng ta ấn vào Ctrl Shift H để full màn hình đã. Chúng ta đẩy ra đây. Đây là thương hiệu của Bách Sơn. Rồi, phần thứ hai của các bạn là gì ạ? Tôi sẽ chọn một cái hệ lưới. Thì lúc này tôi sẽ chọn một cái hệ lưới như sau. Lúc này tôi sẽ chọn một cái, tôi tích vào thẳng và trực tiếp đây tôi sẽ chọn vào cái này là 24. Và tiếp theo tôi cũng chọn 24 ô và tôi ấn OK, thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái ô lưới mà chúng ta sẽ tạo ra, để chúng ta có thể ấn vào D là màu trắng và nét đen đây. Lúc này sau khi đã làm xong thì bây giờ tôi giữ shift, tôi vẽ cho các bạn, giữ shift này, các bạn nhìn không? Vẽ chính xác cái này cho tôi một cái. Thực ra làm hệ lưới này để cho nó rộng thôi, thì các bạn có thể là chọn một cái hệ lưới nào tùy các bạn, nhưng mà đây là cái hệ lưới mà tôi sẽ làm. Và cái hệ lưới này chắc chắn cố gắng làm sao hãy chọn cho tôi cái giá trị opacity giờ 30% thôi. Thì như thế này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái thiết kế của chúng ta, nó nhìn cái ô lưới nó rất là dễ, các bạn nhìn không ạ? Rồi, bước thứ hai của chúng ta là chúng ta chọn gì? Chúng ta chọn vào Object. Các bạn sẽ chọn vào biểu tượng lock và Ctrl 2 khóa nó lại. Đúng không ạ? Lúc này chúng ta sẽ trên một cái tiêu chí như sau. Tôi chọn một cái hình vuông, tôi sẽ chọn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 và tôi chọn 9 chẳng hạn như này, tôi sẽ kéo xuống. Ví dụ tôi chọn 1, 2, 9 đây, tôi sẽ cầm tôi kéo xuống này. Đây cũng có thể là một cái tín hiệu của cái logo của tôi, là tôi sẽ làm như thế này. Các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây cột của tôi sẽ được như thế này. Và tất nhiên tôi sẽ chọn cho nó một cái phương vị để các bạn nhớ một điều rằng tôi chọn 3 ô bên tay trái của các bạn. Ví dụ trong trường này thì tôi sẽ để một cái biểu tượng là tôi ấn vào Ctrl C, Ctrl F để tôi sẽ đẩy từ trái qua phải, tôi sẽ chọn đây là cái ô số 1, được không ạ?
Và tiếp theo thì tôi sẽ cách một cái ô nữa thì tôi sẽ có ô số 2 cho các bạn. Đồng ý chưa? Rồi tiếp theo thì đến một cái ô nữa thì chính là cái ô như thế này, ô số 3. Thì lúc này trong từ đây 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 thì tôi sẽ chọn vào phương vị là tôi chọn vào 5 cái phần phía dưới là một ô. Và cái phần phía trên tôi sẽ chọn là ô. Thì lúc này tôi sẽ chọn vào vị trí, tôi sẽ vẽ một cái ô vuông như này cho các bạn. Trong quá trình khi mà các bạn làm như này thì các bạn có thể chọn vào số 6 tùy theo tính chất của các bạn. Thì cái này nó vòng lên trên vòng xuống dưới. Ok, tôi sẽ chọn vào 63, được không? 6 và tiếp theo tôi sẽ chọn vào vị trí là số 3. Cái vị trí thì tôi sẽ chọn vào vị trí này để nó trùng chung với một cái giá trị cho các bạn. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái việc chúng ta thiết kế. Ví dụ chúng ta sẽ chọn vào đây và tất nhiên chúng ta sẽ chọn vào Shift X thì các bạn sẽ thấy là ở đây tôi có hai cái điểm màu. Tôi sẽ làm cái phương thức nào tôi sẽ cách điệu. Cái chữ của tôi là chính là chữ Bách và chữ Sơn, chữ B và chữ S của chúng ta sẽ làm. Tiếp theo cái vị trí này thì tôi sẽ chọn vào vị trí, chọn vào hình tròn bên ngoài, tôi chọn bên ngoài. Và tất nhiên sau khi chọn xong thì tôi sẽ vo góc như này, các bạn sẽ nhìn thấy ạ. Các bạn sẽ nhìn thấy là đây là cái vo góc của tôi. Và cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ chọn vào vo góc của cái vị trí thứ hai để tôi vo góc như này. Và với cái vo góc này thì các bạn nhớ một điều rằng là trong quá trình khi làm thì tôi có thể đẩy tụt vào đây một ô để nó tạo ra sự tròn trịa. Và cái phần tròn trịa này thì tôi sẽ làm cho nó một cái biểu tượng như này. Tôi sẽ chọn vào đây, đây là chữ B của tôi. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy là cái này. Và lúc này sau khi đã làm xong đến đây thì các bạn sẽ nhìn thấy nó rất là ổn về mặt hình thức chia rồi. Chúng ta sẽ chọn vào vị trí là Ctrl C, Ctrl C và Ctrl F lên trên. Và lúc này tôi sẽ đẩy đối tượng này xuống một ô. Các bạn chỉ nhìn thấy, và cái này tôi cũng đẩy lên một ô. Và sau khi đã đẩy một ô xong thì tôi sẽ đẩy vào đây một ô thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình này của chúng ta rất là chuẩn. Và tất nhiên trong quá trình khi làm thì chúng ta phải nhớ một điều rằng khi đẩy vào thì cái hình vo góc chúng ta sẽ được thay đổi, nên chính vậy tôi sẽ vo góc lại thêm một lần nữa. Bạn nhìn thấy không? Rồi cũng tương tự như vậy thì cái câu chuyện của phần phía trên cũng là một thế. Chúng ta ấn vào Ctrl C và Ctrl F và chúng ta đẩy cái đối tượng này lên phía trên một ô. Và cái này chúng ta sẽ đẩy xuống dưới một ô. Và câu chuyện của chúng ta là cũng là câu chuyện của chúng ta sẽ vo góc như này. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái câu chuyện phím A của chúng ta chọn vào đây, chọn vào đây, chọn vào đây và chọn vào đây để chúng ta làm sao chúng ta vo góc lại thì các bạn sẽ nhìn thấy nó rất là tròn trịa. Đó, sau khi mà đã làm tròn trịa xong tất cả mọi thứ rồi thì cái câu chuyện của chúng ta chỉ làm sao chúng ta sẽ cắt nó ra. Cắt nó ra để làm gì? Đây là câu chuyện của chúng ta thì chúng ta sẽ vẽ thêm một cái hình nữa vào vị trí này, có được không? Ok, trước khi tạo ra hình vẽ như thế chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ cắt thủng đã. Chúng ta chọn đối tượng 1, chúng ta chọn đối tượng 2 và chọn vào công cụ Shift M. Với cái này thì bạn giữ phím Man, bạn tích ở đây cho tôi, thế là chúng ta đã có. Chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào công cụ Shift M để tách. Tiếp theo lần thứ hai thì câu chuyện của chúng ta sẽ đủ ô lưới để chúng ta làm. Ok, và sau khi làm xong cái này thì các bạn sẽ rất là mạnh dạn chúng ta ấn vào Shift X thì chúng ta đã có một chữ B. Rất đơn giản. Shift X, chúng ta sẽ nhìn đây, chúng ta chọn vào Shift X. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái chữ B của tôi, được không ạ? Còn làm thế nào để tạo ra một cái chữ mà chúng ta có thể có một cái chữ Z thì ok, thì các bạn sẽ nhìn vào đây. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào phương vị là chúng ta sẽ chọn vào một cái giá trị, chúng ta chọn vào đây một cái thì các bạn sẽ nhìn thấy này, tôi tích vào đây một cái. Thì cái này nó chính là một cái điều kiện để tôi sẽ tạo ra một cái chữ S cho cái nền tảng thiết kế của chúng ta. Và để muốn làm được điều đó thì bây giờ chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là gì? Ctrl C. Ctrl C cái vị trí này đi bằng cách như sau là các bạn sẽ nhìn thấy Ctrl C và Ctrl F và tôi sẽ phóng to cái vị trí này lên. Và sau khi tôi phóng to cái vị trí này lên thì các bạn sẽ nhớ nào tôi sẽ chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và chúng ta cắt dao thì chúng ta chọn vào công cụ Shift M để các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình này tôi đã xong và chữ này chính là chữ S, nhưng mà đồng thời nó tạo ra một chữ B cho các bạn. Các bạn nhìn thấy điều này của tôi mà. Ok, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng của chúng ta thì bây giờ cái câu chuyện của chúng ta là không nhất thiết phải cần cái này nữa, chúng ta bỏ cái này đi. Chúng ta đã có một chữ S, chữ B vẽ rất là chuẩn chỉnh rồi. Thì bây giờ để muốn tạo ra một giá trị tiếp theo nữa thì tôi sẽ chọn một cái công cụ Pen. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là nếu mà tôi tích vào đây một điểm, đây là một cái biểu tượng dành cho một cái dạng về nhà cửa chẳng hạn, thì tôi sẽ tích vào đây được không? Tôi giữ Shift tôi tích vào đây được không? Và tôi tích vào đây được không? Thì các bạn sẽ nhìn thấy nó rất là chính xác về mặt hình của các bạn. Và sau khi mà đã chọn xong như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là đây là một cái hình của tôi ấn Shift X thì tôi đã có một cái nền tảng. Cái hình này tôi đã làm xong. Và
Lúc này sau khi đã có nèm xong thì tôi chọn đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2, tôi chọn đối tượng 3 và tất nhiên chúng ta sẽ loại trừ đi cái phần này được không ạ? Ok, rất là đơn giản thôi, chúng ta chọn vào công cụ Shift M và tôi loại trừ đi. Các bạn sẽ nhìn thấy lúc này tôi đã tạo ra phiên bản của một hình, của một chữ S và một chữ B, chữ S và chữ B của chúng ta đã được hình thành, và lúc này nó có một cái hương vị của giá trị, và lúc này chúng ta sẽ chọn một giá trị 1 ô của chúng ta để đặt vào đâu ạ? Đây là cái nhà của chúng ta. Ok, các bạn sẽ nhìn thấy là khi mà tôi chọn vào cái nhà này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái nhà của tôi, và tôi sẽ tạo ra một cái tín hiệu. Và cái tín hiệu này nếu mà bạn to quá thì bạn có thể chia cái cấp độ này ra bằng 2/3. Ví dụ nó sẽ tầm này thì tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào đây cho các bạn. Ok, tôi sẽ chọn vào đây, tôi kéo vào đây. Đó, các bạn sẽ nhìn thấy rất là chính xác. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là chữ SB của tôi đã mang cái hương vị của cái giá trị và thiết kế của chúng ta. Và sau này thì khi mà các bạn làm xong thì câu chuyện của chúng ta làm thế nào để tạo ra một giá trị khối, thì tôi chọn phím A. Các bạn nhìn thấy cái này vát chéo theo đường chéo này thì tôi sẽ chọn điểm này, tôi sẽ hạ thấp cầm xuống cái này nha. Các bạn sẽ nhìn này, tôi sẽ chọn điểm này, tôi cầm, tôi kéo vào đây. Tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn ở điểm này, tôi sẽ cầm, tôi kéo vào đây. Đấy ạ. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy nhá, tôi sẽ cầm đây, tôi sẽ phóng to cho các bạn. Chọn phím A. Ok, và sau khi mà các bạn làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái tòa nhà của tôi, và cái tòa nhà này thì bạn muốn có cao thấp khác nhau, có thể chọn xuống đây thì mọi người có thể chọn phím A. Tôi thích vào đây một điểm, tôi thích vào đây một điểm, và tôi hạ thấp trọng tâm xuống để nó có sự cao thấp của các tòa nhà chẳng hạn, thì các bạn có thể chọn vào đây. Các bạn sẽ nhìn thấy vừa có khối vừa có mảng của chúng ta, thì đây chính là một cái giá trị để các bạn có thể làm ra một cái tín hiệu cho một cái thiết kế về logo của chúng ta. Nó có những biểu tượng về khối mảng. Có những người thì khi mà làm đến đây thì cũng có thể là nối cái vị trí này lại với nhau bằng giá trị bằng 2/3. Các bạn sẽ nhìn thấy thử xem có được không. Nếu không được thì chúng ta được quyền bỏ mà. Bạn nhìn thấy chưa? Đó, cũng là một cách để nó tạo ra thương hiệu. Còn nếu không thì chúng ta có thể bỏ đi cái này, thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là logo của chúng ta đã xong rồi. Ok, và cái tín hiệu, cái symbol này đã xong, và lúc này chúng ta sẽ chọn cái chữ Backson và chúng ta đặt vào. Vậy thì cái Backson này tôi sẽ chọn ở vị trí như sau, tôi sẽ chọn vào đây. Trong quá trình khi mà tôi chọn vào Backson thì tôi sẽ chọn vào vị trí, tôi sẽ kéo lên một tí nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy logo tôi đã có cái chữ, và cái chữ này thì các bạn nhớ này, tôi sẽ bằng 2 ô. Với cái cấp độ 2 ô này tôi sẽ đặt vào vị trí là nó sẽ to ngang hay to dọc. Ok, tôi cách 2 ô bên ngoài. Và từ đây 1, 2, 3 thì tôi sẽ thu nhỏ này đây một tí nữa để tôi sẽ chọn vào thương hiệu cho các bạn. Và lúc này thì chúng ta sẽ liên quan một cái phần cái kiến thức nền tảng 12. Ok, đây nhá, các bạn nhìn này. Để muốn chia khoảng cách tỷ lệ từ cái symbol đến phần logo là một cách mà theo tỷ lệ tốt nhất, chúng ta sẽ chọn vị trí theo chiều cao. Các bạn nhớ nhá, chọn theo vị trí theo chiều cao của đối tượng của chúng ta, và lúc này chúng ta sẽ đẩy ra đây. Lúc này cái đối tượng này các bạn nhớ một điều rằng chúng ta sẽ xoay ngang ra, và tôi sẽ chọn vào transform và tôi chọn vào đây. Tôi sẽ chọn một phương thức là tôi chia 3, ấn vào suộc và tôi ấn số 3, ấn enter nha. Thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một tỷ lệ chia 3. Và sau khi có chia 3 xong rồi thì bạn chọn vào transform thì bạn lại chia đôi cho tôi. Chia 2. Các bạn sẽ nhìn thấy chia 2. Và sau khi mà đã có chia 2 xong thì các bạn sẽ nhìn thấy lúc này chúng ta sẽ xoay dọc cái vị trí này lên. Đây là phần chia 2 của chúng ta thì chúng ta sẽ đặt vào đây. Đây là khoảng cách nhé. Các bạn nhớ nhé, đây là khoảng cách từ logo đến chữ của chúng ta, thì chúng ta sẽ chọn phương thức như thế này. Đó, và lúc này chúng ta sẽ bỏ cái này đi. Đây là giá trị về chúng ta thiết kế một cách chuẩn xác. Và trong quá trình khi làm thì lúc này câu chuyện của chúng ta phải tính là, tại vì khi phông chữ mà chúng ta viết ra cho một cái chữ Backson thì cái chữ Backson của chúng ta nó sẽ làm sao? Nó sẽ không đầy đủ tính chất mà chúng ta mong muốn. Đó là khoảng cách giữa các ký tự. Các ký tự này rất quan trọng. Nên chính vậy tôi chọn vào type và tôi chọn vào biểu tượng trên cây, và tôi chọn vào vị trí là chữ bình thường thôi cho các bạn, bởi vì là khi chữ này bình thường thì nó rất là đẹp. Nhìn chữ B cách điệu rất tốt. Khoảng cách từ đây cho đến đây ổn, khoảng cách từ đây đến đây ổn, thì tôi sẽ tích đúc vào đây một cái nữa và tôi giữ phím An. Các bạn nhớ gì phím An, tôi sẽ đẩy vào đây. Và sau khi đẩy xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái khoảng cách chúng ta đã ổn rồi. Tiếp theo chỗ này được rồi. Chỗ này chúng ta sẽ tích vào khoảng Backson này giữ. Rồi, sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ đối tượng này thì bây giờ chúng ta được quyền làm sao? Chúng ta sẽ xóa cái vị trí của chúng ta lên. Ví dụ chúng ta có thể chọn vào đây, cách đây là số 2.
Rồi, chính xác rồi. Và sau khi làm xong thì như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn thì cái khoảng cách đây là một cái logo về bách sơn được thiết kế theo ô lưới với giá trị là từ đây chúng ta là 9 ô lưới vào vị trí này, và sau khi làm xong thì chúng ta sẽ bỏ cái ô lưới này đi, hoặc là các bạn có thể chọn ở vị trí tiếp theo bên cạnh. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ của chúng ta nó sẽ cần một cái chữ, và cái chữ đấy rất là quan trọng cho các bạn, đó là cái gì ạ? Nào các bạn nhìn này, sau khi mà chúng ta chọn vào cái thương hiệu của chúng ta rồi, tốt rồi, bây giờ chúng ta sẽ làm tiếp thêm một cái công đoạn nữa để cho nó kỹ hơn, để cho cái thiết kế nó đẹp hơn. Thì bây giờ chúng ta sẽ làm như sau. Các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi, đó là gì? Chúng ta sẽ đánh một cái cụm từ ở phần phía dưới, đó là phần kiến trúc và xây dựng. Với kiến trúc xây dựng này thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi vị trí, và lúc này thì cái khoảng không giữa các vị trí ký tự của chúng ta đang hơi bị dài, chúng ta giữ phím Alt và chúng ta đẩy nuôi vào trong, được không ạ? Và trong quy trình khi đẩy nuôi vào trong này thì chúng ta ấn vào Ctrl T, bởi vì cái khoảng chữ R đấy chưa được ổn lắm thì tôi sẽ chọn vào vị trí giãn cách, Ctrl T, tích vào đây, lăn chuột từng tí một như này thì các bạn sẽ tìm đến sự chính xác của nó. Ok, và lúc này thì câu chuyện của chúng ta đã gần như đã được hoàn thiện và nó đã rất là bắt mắt rồi. Bây giờ chúng ta sẽ chọn vào cái màu sắc theo thương hiệu của chúng ta thôi. Lúc này chúng ta sẽ quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng. Và lúc này chúng ta sẽ chọn một cái công cụ như sau, chúng ta chọn vào Shift F7. Trừ cái biểu tượng dấu chấm này ra, các bạn sẽ chọn vào công cụ Pathfinder và tôi sẽ cắt dao. Thì các bạn sẽ nhớ là cái biểu tượng này tôi sẽ chuột phải chọn vào Ungroup. Cái biểu tượng này tôi sẽ chọn một cái màu, đó là màu cam đậm, mà các bạn sẽ nhìn thấy. Và toàn bộ tất cả những cái còn lại như thế này thì các bạn nhớ nhé, tôi sẽ chọn phương thức như sau. Ví dụ tôi sẽ chọn một cái hình, các bạn sẽ nhớ một điều rằng tôi sẽ chọn một cái hình và thông số màu thì nó chính là màu xanh lá cây. Các bạn sẽ chọn màu xanh lá cây cho tôi. Ok, tôi chọn vào đây. Đây là màu xanh lá cây, và chúng ta có thể chọn màu xanh lá cây thiên về gần như là đen, để bởi vì cái màu này nó rất là nổi bật, các bạn nhìn không ạ? Ok, tôi sẽ chọn vào đây, tôi ấn ok thì các bạn sẽ nhìn thấy. Nào. Đó, tôi cũng chọn màu xanh lá cây, các bạn nhìn lên xanh lá cây không? Và sau khi tôi đã chọn xanh lá cây xong thì tôi chọn vào đây và tôi chỉ vào màu, tôi lấy màu xanh lá cây luôn từ chữ Bách Sơn của chúng ta với một cái nhấn nhá theo kiểu màu cam như thế này. Ok, và lúc này thì sau khi mà chúng ta đã hoàn thiện cái việc này thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ chọn vào đây. Ok, Civic. Chúng ta đã có tiêu chí của một cái chữ Bách Sơn, và cái Bách Sơn này thì các bạn có thể chọn một cái màu y ngắn chỉ vào đây, và bạn giảm cái cường độ này đi cũng có thể được, chấp nhận được. Nên bạn nhìn nó chỉ có 2 màu thôi. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng về cái logo của chúng ta thì chúng ta sẽ quét qua đối tượng đó, và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là Ctrl G, chọn vào vị trí và chúng ta sẽ tích vào đây để chúng ta sẽ căn vào giữa của nhau. Rồi, sau khi đã logo xong thì chúng ta sẽ có logo bản thứ hai, là bản thứ hai của chúng ta đó là logo về bản âm bảng. Các bạn sẽ chọn vào cho tôi một cái giá trị và toàn bộ tất cả những đối tượng ở phần phía trong. Đó là chúng ta sẽ chọn một cái màu, đó là màu trắng. Các bạn nhìn thấy không ạ? Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ quét qua đây nữa, thì chúng ta sẽ quét qua đây nữa thì chúng ta sẽ có phương án thứ ba, thì chúng ta sẽ có cái này là màu trắng, thì toàn bộ tất cả bên trong thì chúng ta sẽ chọn là màu đen của các bạn. Và tiếp theo đến một đoạn nữa thì chúng ta sẽ làm một cái logo đó có thể gắn trên các huân chương huy hiệu, và các bạn có thể làm trên bảng biển, thì có thể là các bạn sẽ làm bằng đồng. Với cái tiêu chí này thì các bạn nhớ một điều rằng tôi sẽ chọn vào đây và tôi chọn vào gradient. Với gradient như này thì các bạn sẽ chọn vào gradient, khi tích vào đây một cái tôi sẽ chọn là đỏ đậm, tông màu đỏ đậm mà các bạn nhìn thấy không ạ? Tôi sẽ chọn vào đỏ đậm trước. Tiếp theo tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ chọn vào đỏ thứ hai là đỏ sáng hơn. Và tất nhiên là cái sự chênh độ nó rất ít rồi, tôi chỉ cần chọn vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy là độ đậm, độ nhạt nó ok. Tôi chọn vào điểm này là đậm nhất. Tôi có thể tích đu vào và tôi chọn là màu đỏ đậm như này. Được không? Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái logo tôi sẽ được như này rồi. Và logo tôi như này thì làm thế nào để ra được cái màu đồng đấy, thì chúng ta ấn vào Ctrl Shift O. Ctrl Shift O là biến chữ trở thành đối tượng thường. Và lúc này chúng ta sẽ thực hiện thao tác là chúng ta làm thế nào cho nó đẹp. Ok, chúng ta ấn vào Ctrl O. Tôi sẽ đi đến một cái công đoạn như này cho các bạn, đó là tôi chọn vào cửa sổ E, và chọn vào cửa sổ E thì các bạn sẽ chọn xung phần dưới cho tôi, đó là gì? Tôi chọn vào E, tôi chọn vào phấn giảm cân.
Trong cái này thì nó có một cái thư viện cho các bạn, đó là thư viện về cái vàng gold. Tất nhiên là cũng có thể chỉnh sửa được nhé, các bạn nhớ nhá. Chúng ta chọn vào đây và tất nhiên tôi sẽ tích đúc vào cái biểu tượng là folder giải nén, các bạn tích đúc vào đây. Và sau khi tôi tích vào đây nó sẽ xuất hiện ra một cái bảng cho các bạn, thì các bạn chỉ cần rất đơn giản tích đúc vào đây. Thì câu chuyện của chúng ta với cái vàng gold được xuất hiện. Lúc này chúng ta chọn vào đây Ctrl C. Sang bên này thì chúng ta ấn vào Ctrl V để lấy được cái mã màu của chúng ta. Thì lúc này cái công việc đầu tiên của chúng ta là chúng ta tách ra và đổ màu từng cái. Nhìn thấy không? Bước 1 chọn vào đây y ngắn chỉ thẳng vào đây. Bước thứ hai của chúng ta chọn vào đây y ngắn, chúng ta cũng chọn vào đây, chúng ta đổ màu. Và tất nhiên trong quá trình khi đổ màu thì bạn đã có được cái tiêu chí, chúng ta chọn vào phím G, chúng ta kéo dài ra một tí thì cái phần phía dưới nó cũng khá là đẹp, nhìn không ạ? Tiếp theo chữ Bách Sơn tôi chọn vào y ngắn, tôi chỉ vào đây thì nó sẽ đổ theo từng chữ, thì tôi sẽ chọn vào phím G và tôi kéo từ trên xuống dưới để lấy được một cái chữ như thế này, được không ạ? Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ tôi sẽ chọn vào cái chữ phần phía cuối cùng, tôi chọn vào y ngắn và chỉ thẳng vào đây và dùng G để kéo từ trái qua phải cho các bạn. Thì lúc này cái chữ của chúng ta đã được hoàn thiện, các bạn nhìn không ạ? Thế là chúng ta đã có được cái tiêu chí của chúng ta rồi. Bây giờ sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta ngồi chúng ta chỉnh. Ví dụ cái chữ phần phía dưới thì cái phần đậm nó đang nằm ở vị trí này, nó hơi bị thấp quá, tôi sẽ đẩy lên một tí ở phần này. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy không ạ? Và tiếp theo là cái chỗ này thì tôi có thể bớt đi một tí thì nó sẽ đẹp hơn, cái chữ tôi sẽ đơn giản hơn, được chưa? Rồi tiếp theo cái câu chuyện của chúng ta là tiếp tục một cái giá trị nữa, đó là gì? Tôi sẽ chọn toàn bộ tất cả những đối tượng chữ này và tôi copy ra bên ngoài. Và sau khi tôi chọn đôi kết bên ngoài xong thì chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là object, chúng ta chọn vào compound path và chúng ta chọn vào Ctrl số 8. Thì tất cả đối tượng này gắn thành một rồi thì chúng ta sẽ chọn là màu đen, nhìn đúng không ạ? Lúc này cái biểu tượng của chúng ta nó sẽ làm sao ạ? Chúng ta sẽ chọn vào vị trí và chúng ta sẽ giữ phím Alt, chúng ta đẩy lên trên đây. Lúc này cái hình của chúng ta sẽ phần phía dưới tôi sẽ để bằng 0. Chúng ta quét qua cả hai và chọn vào Ctrl B thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta sẽ chuyển êm. Lúc này tôi sẽ chuyển lên vào nền cho các bạn xem. Đây ạ, số lượng chúng ta nằm chuột đến càng nhiều thì nó sẽ càng êm. Và lúc này chúng ta sẽ chọn cho nó một cái tiêu chí. Cái tiêu chí này thì các bạn nhớ một điều rằng là tôi chỉ cần chọn vào giá trị là 68% thôi. 68% là sự may mắn. Tôi sẽ chọn vào đây multi là đậm màu và câu chuyện của chúng ta là đặt vào đây. Đây cái này nó chỉ giúp ích cho cái việc là làm ra bóng đối tượng để các bạn hình dung là cái design của chúng ta nó sẽ được như này, được không ạ? Và trong quá trình khi design thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta nó đang hơi bị lệch, thì chúng ta có thể điều chỉnh xuống một tí để cho chính xác về cái hình của chúng ta đây. Đó, cái logo tôi đã rất là nổi rồi. Và lúc này sau khi đã làm xong thì bắt đầu chúng ta mới thực hiện một thao tác. Chúng ta sẽ chọn vào vị trí và tôi chọn vào phím G và tôi kéo ngược lại. Ví dụ tôi kéo từ đây đến đây, kéo từ trên xuống dưới. Ok, bạn nhìn không ạ? Rồi, sau khi đã làm xong tôi chọn vào đây, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F là tôi chọn vào Shift X. Tôi chọn Shift X. Sau khi tôi chọn Shift X xong thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng tôi tích vào đây và tôi gõ vào đây bằng 0 thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của tôi nó đã được cái hình thành và tôi có một cái viền cho logo rất là sang trọng. Cũng tương tự như vậy, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F và tôi ấn vào Shift X. Lúc này tôi gõ vào đây bằng 0 thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái đối tượng của chúng ta cũng rất là sang trọng, được không ạ? Đó. Rồi tiếp theo cái hình này của bên trong của tôi thì tôi muốn là cái vàng đồng chúng ta sáng lên một độ, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F và tôi sẽ chọn cho nó một cái hòa trộn làm sáng hình. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu vàng này tôi sẽ chọn với giá trị lá 50%. Không cần sáng quá nhưng phải sáng. Chọn vào cái chữ Bách Sơn của chúng ta, ấn vào Ctrl C và Ctrl F thì tôi chọn vào 50%. Và cũng tương tự như vậy các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ Bách Sơn của tôi đã rất là sáng như này rồi. Và để muốn tạo ra một cái cấp độ bóng bẩy nữa thì các bạn sẽ làm cho tôi một cái giá trị như sau, đó là tôi sẽ ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Tôi chọn vào hòa trộn, đó là gì? Ví dụ tôi chọn hòa trộn nó sáng lên đây ạ. Cái biểu tượng này tôi sẽ chọn vào hòa trộn sáng lên cho các bạn xem nhìn đúng không ạ? Cái chữ dưới này chúng ta sẽ chọn một cái nét rất là đơn giản thôi. Chọn một cái nét tôi đây, tôi đặt vào giữa đối tượng này, tôi cắt. Tôi chọn đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2 và thực hiện thao tác cùng dùng công cụ Shift M và chúng ta sẽ tắt bỏ cái này đi. Ok. Và lúc này các bạn sẽ nhớ một điều rằng là tôi đã có được cái hình dung của chúng ta đây. Đây là cái phần hình tôi vứt đi. Và đây là cái phần mà tôi sẽ đẩy lên phần bên trên này, tạo ra một nửa. Cái này nó sẽ giúp ích cho các bạn cảm giác là cái thiết kế của chúng ta rất là bóng. Các bạn nhìn thấy rất là bóng đúng không?
Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy tôi chọn vào đây và tôi chọn vào đúng vị trí mà tôi mong muốn. Đây ạ. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Rất là chính xác. Và sau khi mà làm xong như này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái logo tôi rất là bóng bẩy. Cũng tương tự như vậy, nếu cái hình phía trên tôi sẽ chọn vào Ctrl C và Ctrl F. Và cũng tương tự như vậy, tôi sẽ dùng một cái nét ở giữa, tôi sẽ cắt đôi ra như thế này. Và tôi sẽ chọn ở vị trí số 2 và tôi bỏ đi phần phía dưới bằng công cụ Shift M. Thì với cái giá trị như này thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng là chúng ta sẽ làm sao ạ? Chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta sẽ làm sao rất là bóng bẩy. Các bạn nhìn không ạ? Ok, thì đây là một trong những giá trị mà tôi chia sẻ cho các bạn hôm nay với cái thiết kế theo lưới. Với cách thiết kế theo lưới thì các bạn sẽ nhìn thấy logo rất là chỉnh chu. Và phần thứ hai rất là khoa học. Ok, nếu các bạn thấy hay, các bạn hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh của mình. Đừng bao giờ bỏ quên những cái giá trị khi bạn ấn vào nút chuông đó để không bỏ qua những cái video clip thực sự là thú vị và hữu ích cho các bạn. Mong các bạn sẽ may mắn, chúc các bạn một ngày mới thật nhiều sức khỏe và bình an. Bye bye và hẹn gặp lại với một cái video clip trong lần sau.